liệu Phùng Thiệu Phong có thể tái hôn sau khi ly hôn? Mối quan hệ với Triệu Lệ Dĩnh sẽ cho anh câu trả lời. Chuyện tình cảm của Phùng Thiệu Phong còn ly kỳ hơn cả trận chung kết World Cup. Người chiến thắng cuối cùng là điều không thể đoán trước. Đã từng kết hôn, anh như một người chơi mạt trược cầm bài nhưng lại sợ chơi. Tái hôn ư, dễ dàng đến thế sao? Hôn nhân trong giới giải trí cũng giống như một quả phạt đền, mong đợi một cú sút chắc chắn, chính xác và tàn nhẫn, không đời nào. Nhìn lại hành trình chung của họ, chúng ta phải bắt đầu từ sự hợp tác của họ. Hai người gặp nhau trong quá trình quay phim Tây Du Ký, Nữ Vương Quốc năm 2016 với Triệu Lệ Dĩnh vào vai Hoàng hậu và Phùng Thiệu Phong vào vai Đường Tam Tạng. Vào thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh đã là một ngôi sao đang lên, khẳng định tên tuổi với Hoa Du Ký và Sở Kiều, trong khi Phùng Thiệu Phong cũng đã thu hút được một lượng fan hùng hậu với Cung Điện và Lan Lăng Vương Tử. Năm 2018, họ đóng chung trong Minh Lan Chuyện với vai một cặp vợ chồng, khơi dậy chuyện tình lãng mạn cả trong lẫn ngoài màn ảnh. Vào ngày 16 tháng 10, đúng ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, cặp đôi chính thức công bố kết hôn trên Weibo, khiến trang web bị sập. Cư dân mạng đã phản ứng dữ dội, một số người cho rằng việc Phùng Thiệu Phong, với gia thế giàu có và sự nghiệp lẫy lừng, kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh là một đòn giáng mạnh, trong khi những người khác lại cho rằng Triệu Lệ Dĩnh với xuất thân nông thôn và trình độ học vấn thấp, không xứng đáng với anh. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, cặp đôi từng gây xôn xao khi công khai mối quan hệ, giờ đã xa nhau 4 năm, mỗi người có cuộc sống riêng. Vấn đề không đơn giản là ai thắng ai thua, cuộc sống là hiện thực. Ngay cả sau khi hôn nhân kết thúc, cuộc sống vẫn phải tiếp diễn. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đang thăng hoa, trong khi Phùng Thiệu Phong vẫn giữ kín tiếng. Họ đã từ vợ chồng trở thành người cùng nhau chăm sóc con cái. Người ngoài có thể chỉ thấy được sự hào hứng, nhưng những điều diễn ra bên trong thì chỉ có họ mới biết. Tên tuổi của Phùng Thiệu Phong liên tục lên xuống trong các tìm kiếm trong 2 năm qua, giống như một cổ phiếu trên thị trường chứng khoán, biến động dữ dội khiến mọi người hoang mang. Khoảnh khắc anh đang quay phim, khoảnh khắc tiếp theo, cư dân mạng lại lôi anh vào những lời bàn tán về các mối quan hệ trong quá khứ. Chuyện tình cảm của anh chàng này còn ly kỳ hơn cả trận chung kết World Cup. Người chiến thắng cuối cùng là điều không thể đoán trước. Có người hỏi, liệu Phùng Thiệu Phong có tái hôn không? Câu hỏi này giống như việc anh ấy đặt ra câu hỏi như thể mình còn tờ vé số cuối cùng trong ví. Vậy, đáng buồn thay, ngày nay, trúng số dễ hơn tái hôn rất nhiều. Đôi khi nhìn lại những bức ảnh cũ của anh ấy và Triệu Lệ Dĩnh, tôi không thể không nhìn lại, thật khó để biết nụ cười lúc đó có hơi gượng gạo, vì hạnh phúc hay chỉ đơn thuần là áp lực. Ánh mắt của Triệu Lệ Dĩnh như muốn nói, tôi đã phải vật lộn để đến được đây, trong khi Phùng Thiệu Phong trông như một nhân viên văn phòng vừa tan làm, vẫn đang suy nghĩ xem tối nay nên ăn gì. Hai người, tưởng chừng như rất hợp nhau, nhưng lại âm thầm ở hai thái cực đối lập. Không phải tình cảm của họ không chân thành, mà là nhịp điệu của họ hoàn toàn lệch lạc. Triệu Lệ Dĩnh lao về phía trước với tất cả sức lực, trong khi Phùng Thiệu Phong dường như đang chờ đèn giao thông, sợ dễ nhầm hướng. Xác suất tái hôn trong giới giải trí cũng gần bằng trúng số. Nhìn vào số liệu thống kê, rất ít nam nghệ sĩ trên 40 tuổi tái hôn. Cứ nhìn Trần Kiến Bân nhà bên, dù nổi tiếng là một diễn viên kỳ cựu, nhưng chuyện tình cảm lại kín tiếng như một đảng viên ngầm. Phùng Thiệu Phong không sợ yêu đương, mà chỉ sợ thất bại lần nữa. Từng kết hôn chắc chắn sẽ tạo ra thêm nhiều tầng lớp cảm xúc hỗn loạn, đặc biệt là với trẻ con. Dư luận như một chiếc kính lúp, ngay cả một bài luận ngắn của trẻ con cũng có thể bị soi mói bởi 800 cách diễn giải. Từ khóa SEO, Phùng Thiệu Phong tái hôn và chuyện tình của Phùng Thiệu Phong cứ liên tục xuất hiện trên mạng xã hội, và sự bàn tán vẫn không hề lắng xuống. Sự nhiệt tình của cư dân mạng quả thực rất hài hước. Đôi khi, tôi nghĩ mình không thể hoàn toàn đổ lỗi cho cư dân mạng. Chuyện tái hôn trong ngành giải trí vốn đã hiếm, và cũng chẳng có mấy chuyện được nhắc đến liên tục như những lời bàn tán. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong lại bị đẩy vào tâm điểm chú ý, được ca ngợi là ông bố quốc dân, một lúc rồi lại bị dồn ép với những câu hỏi như bao giờ mới tìm được mẹ kế. Ngay sau đó, kịch bản này hẳn sẽ rất đáng sợ với bất kỳ ai, nhất là khi anh vốn dĩ không thích rắc rối. Hẹn hò thì được, nhưng kết hôn ư? Anh sẽ cố gắng kéo dài càng lâu càng tốt. Đây không phải là sự hèn nhát, mà là học hỏi từ kinh nghiệm quá khứ. Ai trong ngành cũng biết Phùng Thiệu Phong là một người bắt đầu chậm rãi. Mối quan hệ của anh với Triệu Lệ Dĩnh, từ những khoảnh khắc ngọt ngào cho đến khi chia tay, đều diễn ra một cách lặng lẽ, không có những cảnh quay hoành tráng, không có những màn kịch tính. Anh ấy giống như kiểu người, sau khi thua một trận đấu, chỉ đơn giản là trở về phòng thay đồ để thu dọn hành lý.
Trong khi những người khác vẫn đang bàn luận về chiến thuật, anh ấy đã nghĩ đến cách phòng thủ cho trận đấu tiếp theo. Với anh, hôn nhân giống như một cuộc chiến bằng lưỡi lê, anh ấy sẽ tránh dùng dao nếu có thể. Đôi khi, tiếng nói của cư dân mạng khá kỳ diệu. Một số người hy vọng anh sẽ tái hợp, trong khi những người khác chúc anh hạnh phúc với cuộc sống độc thân. Phần bình luận như một cái chợ, tràn ngập đủ loại ý kiến. Một số gọi anh là Phật tử, số khác lại quá thụ động. Nhưng nếu bạn thực sự tưởng tượng anh ấy là một người đàn ông trung niên vô tâm, không ham muốn, bạn đã nhầm. Thực ra, anh ấy rất giỏi quan sát tình hình và phản công phòng thủ. Về mặt tình cảm, anh ấy không phải là kiểu người dốc toàn lực cho bất kỳ ai mình gặp. Nếu bạn thực sự muốn anh ấy tái hôn, trừ khi cuộc đời đã định sẵn, còn không thì anh ấy chắc chắn sẽ chọn sống độc thân và lập gia đình. Nói đến chuyện này, không thể tránh khỏi việc nghĩ đến chuyện tình cảm của những người nổi tiếng khác. Vương Phi và Tạ Đình Phong đã chia tay, quay lại rồi lại quay lại chỉ để rồi lại bị đồn là đã chia tay. Liệu có kịch bản nào cho cuộc sống không? Hôn nhân trong ngành giải trí cũng giống như chơi đá phạt đền, mong đợi sự ổn định, chính xác và tàn nhẫn, không đời nào. Dữ liệu thì có đấy, tỷ lệ ly hôn trong ngành giải trí đang tăng lên hàng năm, trong khi tỷ lệ tái hôn lại thấp đến mức đáng thương. Nếu một ngày nào đó Phùng Thiệu Phong tái hôn, đó sẽ là một phép màu gây chấn động dư luận. Ai mà tin được nếu không tận mắt chứng kiến. Hãy nói về Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy được nuôi dạy hoàn toàn trái ngược với Phùng Thiệu Phong. Một người là nữ hoàng trở về từ miền quê, nỗ lực vươn lên trong cuộc sống, người kia là con nhà giàu, quen với việc mọi thứ đều thuận theo ý mình. Bề ngoài, họ có vẻ là một cặp đôi hoàn hảo, nhưng thực tế, khoảng cách giữa họ còn sâu hơn cả một chuyến tàu cao tốc. Các cặp đôi trong giới giải trí đến rồi đi, nhưng hiếm có cặp nào bền lâu. Mối quan hệ của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh kết thúc trong êm đẹp, không hề có cãi vã, không có chiến dịch bôi nhọ lẫn nhau, và họ thậm chí còn chăm sóc con cái rất chu đáo. So với những cặp đôi hay vạch trần những tin đồn tiêu cực về nhau sau khi chia tay, đây quả là một lời tạm biệt đẳng cấp. Về việc Phùng Thiệu Phong có tái hôn hay không, tôi không dám chắc. Trong xã hội ngày nay, những người độc thân có con vẫn có thể thành công. Ai cần phải kết hôn chứ? Hơn nữa, hôn nhân không phải là cách chắc chắn để cứu vãn tình hình. Những câu chuyện trong giới giải trí thay đổi từng ngày, những chủ đề thịnh hành hôm nay lại bị lu mờ bởi những tin đồn mới vào ngày hôm sau. Nếu Phùng Thiệu Phong gặp lại đúng người, có lẽ anh ấy sẽ phải suy nghĩ rất lâu xem có nên tiếp tục hay không. Một cư dân mạng đã châm biếm, tình trạng hiện tại của Phùng Thiệu Phong cũng giống như bố tôi, chơi mặt trược, rõ ràng là ông ấy có bài, nhưng lại sợ chơi. Tôi cho rằng điều đó hoàn toàn đúng, một người đàn ông đã từng kết hôn có những suy nghĩ sâu sắc mà người ngoài không thể thấu hiểu. Tái hôn ư, thật không dễ dàng, với cha mẹ phải chăm sóc, con cái phải nuôi dưỡng, sự nghiệp và dư luận phải cân nhắc. Không ai còn là một chàng trai vô tâm nữa. Là người phát ngôn toàn cầu đầu tiên của Trung Quốc, cô đã chứng minh được sự chuyển mình từ một người nổi tiếng sang một người quyền lực. Tuy nhiên, chuyện tình cảm của Triệu Lệ Dĩnh lại không mấy suôn sẻ. Sau khi ly hôn, cô vướng phải nhiều tin đồn. Trước đây, cô từng được cho là đóng cặp với Trần Hiểu trong Lục Trinh truyền kỳ, nhưng mối quan hệ này đã kết thúc sau khi Trần Hiểu kết hôn. Sau đó, cô và Lâm Canh Tân đóng cặp trong cùng một bộ phim, và cô vẫn chưa lên tiếng phủ nhận. Tháng 4 năm 2025, mối quan hệ của cô với đạo diễn Triệu Đức Âm trở thành chủ đề nóng. Ông là một đạo diễn sinh ra ở Myanmar và hiện đang sống tại Đài Loan. Hai người gặp nhau khi cùng hợp tác trong Trái tim Kiều Ngôn. Paparazzi đã chụp được ảnh Triệu Đức Âm ra vào khu nhà ở của Triệu Lệ Dĩnh, thậm chí còn đưa Tường Hương đi công viên một mình. Cư dân mạng đã đào bới lại hoàn cảnh gia đình phức tạp của Triệu Đức Âm. Một số người cho rằng nó liên quan đến những bê bối trong quá khứ. Phần bình luận xôn xao với những lời cầu xin cô tránh làm tổn hại danh tiếng. Cô không trả lời mà thay vào đó đăng tải nội dung quảng bá cho bộ phim mới. Người hâm mộ cảm thấy cô thiếu tôn trọng và áp lực dư luận rất lớn. Phùng Thiệu Phong giữ kín tiếng trong 4 năm, dường như đã giải nghệ. Anh đảm nhận những vai diễn không mấy nổi bật, nhưng thay vào đó anh đóng vai chính trong Chim Hoàng Đằng và Sông, Núi, Trăng, duy trì danh tiếng vững chắc. Sau khi ly hôn, anh tập trung vào việc nuôi dạy con cái. Năm 2024, anh bị chụp ảnh cùng con trai trong một buổi hẹn khám bệnh, thể hiện tình cảm sâu sắc của họ. Tháng 6 năm 2025, một mối quan hệ mới được hé lộ khi paparazzi bắt gặp anh dùng bữa tối với một người phụ nữ, giúp cô lấy đồ ăn và thì thầm với cô. Người phụ nữ đó, Chu Lâm Giai, tốt nghiệp Học viện Hí kịch Trung ương và có vẻ ngoài rất giống Triệu Lệ Dĩnh.
nhưng cư dân mạng phàn nàn rằng thẩm mỹ của cô đã xuống cấp, khuôn mặt trông giống như một sản phẩm công nghệ. Phản hồi của hãng phim khá ngắn gọn, không phủ nhận cũng không thừa nhận. 4 năm đã trôi qua, khoảng cách giữa hai người ngày càng lớn. Triệu Lệ Dĩnh tận hưởng sự nghiệp lẫy lừng, làm đại diện cho các thương hiệu quốc tế và tiếp tục sản xuất phim, nhưng danh tiếng của cô đã bị hoen ố bởi những bê bối tình cảm. Phùng Thiệu Phong mất đi một phần danh tiếng, nhưng đổi lại là một cuộc sống bình yên. Mặc dù mối quan hệ mới của anh vẫn là chủ đề bàn tán, nhưng danh tiếng chung của anh vẫn chiếm ưu thế. Thực tế, câu chuyện của Phùng Thiệu Phong cũng phản ánh thực tế cảm xúc của ngành giải trí. Chỉ những người trong cuộc mới hiểu được những bi kịch và nỗi thất vọng đằng sau những cuộc hôn nhân hoàn hảo, đáng ao ước đó. Người nổi tiếng cũng là con người, họ cũng trải qua nỗi sợ hãi và mệt mỏi. Nỗi sợ tái hôn của Phùng Thiệu Phong không phải là sự yếu đuối, mà là sự tỉnh táo. Anh hiểu rõ hơn ai hết rằng trong chuyện tình cảm, bốc đồng sẽ không hiệu quả, nó đòi hỏi một phương pháp lâu dài. Trong khi các từ khóa SEO trong ngành giải trí thay đổi hàng ngày, thực tế vẫn không đổi. Bạn nghĩ Phùng Thiệu Phong sẽ tái hôn, hay anh ấy đã dành hết sự dịu dàng cho bản thân và các con rồi? Hãy cùng thảo luận trong phần bình luận, đừng chỉ tập trung vào câu chuyện của người khác. Chủ đề thịnh hành tiếp theo có thể là một người thân thiết với bạn.